rừng chiều âm u rét buốt, chờ người về vui trong giá buốt, người về bơ vơ. Bên anh theo đám mây trôi chiều hồ, trăng còn khuyết mấy hoa không tàn, cờ về chiều tung bay phất phới, gợi lòng này thương thương nhớ nhớ bầu trời xanh lưu. Cảm thấy như thế nào? Chất lượng quá hay đúng không? Sony Z300, Sony Z3MD, Sony Z100 là những cái model mà của những dàn mini đại rất đáng để mua, giá thành hợp túi tiền mà cái tiếng bass nó phát ra rất là sâu ấm, phù hợp cho nhạc vàng lẫn nhạc đen luôn nha. Em xin giới thiệu, đây là dàn mini, model là Sony Z3MD, sử dụng rất là hay cho phòng nhỏ tầm 20-25m² đảo lợi là cực kỳ hay. Chiều cao của lo là 25cm, chiều ngang của cả bộ dàn là 50cm. Dàn này sử dụng cho phòng 20-25m² nha. Và đây là bộ dàn âm thanh hàng nội địa Nhật, chạy điện 100V. Các vui lòng đừng cắm nhầm điện, cần mua cục đổi nguồn thì liên hệ với bên em. Hình thức dàn ok, chất lượng âm thanh thì khỏi bàn cãi. Trong phân khúc mini mà giá thành chỉ 1,2 triệu thôi, 1,2 triệu mình bỏ ra, mình sở hữu một bộ dàn nội địa Nhật chất lượng âm thanh rất là hay. Canh tưởng tượng đi, chỉ 1,2 triệu mình đã sở hữu một bộ dàn mà có thể là sử dụng 5-10 năm, nghe nhạc vàng, nhạc đen, thay lo vi tính tất cả đều ok. Trong khi đó các anh đi ra ngoài thị trường mua một bộ dàn lo mới, vi tính mà về mình gắn về nhà mình nghe thì chất lượng không hề bằng những dàn nội địa Nhật như vậy. Bass rất là chắc sâu. Khỏi nói về chất âm đó nha, em bi rơ nhiều quá thì các anh hãy cảm nhận, hãy lắng nghe cái lượng lip test qua tiếng hát của Thanh Tuyền để mình thấy là bộ dàn có xứng đáng để mua không nha. Còn dàn thì có ngõ AUX, tức là line in 3.5 ra 3.5, mình kết nối với điện thoại, TV, máy tính ngoài ngõ này. CD hoạt động ok, MD không đọc, FM, AM thì ok, nhưng mà mình nghe AM full, FM là 90. Em quay màn sau nhé, tham khảo nha. Công suất của loa là 100W trên đập loa, tức là 50W một thùng. Đây là loa phía bên tay phải em, đây là loa phía bên tay trái em. 100W một cặp loa tương đối khá lớn thì mình nghe phòng nhờ nha. Cao suất âm ly là 56W. Các nào mua hàng thì ủng hộ em nha. Xanh đêm đêm chỉ mong bên trời vầng trăng sẽ đôi vẫn in hình bóng một người xa xôi, cánh chim tung trời một vùng mây áo ấm gợi niềm xa xôi.